Khi mình lên Sài Gòn mình đi học thì bắt đầu mình xa gia đình. Đến bây giờ là khoảng gần 20 năm rồi. Cái mối liên kết đối với ba mẹ nó bắt đầu nó xa xa. Về nhà nói chuyện thì vẫn nói chuyện bình thường, nhưng mà nói về để mà tâm sự với ba mẹ là hầu như là không có. Lúc 2 tuổi mấy là mình đã được ba bồng trên tay và dỗ từng ly từng tí, đút sữa uống. Con nín đi con, thôi đừng khóc nữa nha. Dỗ rất là cưng. Cái điều mà mình sót nhất là mình chưa bao giờ được nói chuyện với ba như là một người bạn. Đã từ nhỏ rồi em không có được gần mẹ rồi. Tâm lý của mình thì dạng tuổi mới lớn mà cái kiểu mà cứ bị la như vậy thì nó sanh ra cái sự sợ sệt, rồi nó ngán ngẩm cái gia đình lắm kìa. Em mỗi lần mà thấy điện thoại mà ngoại gọi hay mẹ gọi em không bắt máy. Năm lớp 12 thì mình quyết định nói với ba mẹ là con sẽ không có học đại học đâu, con sẽ quyết định học ngoài trường đời luôn. Kể từ thời điểm đó là thời điểm mà bước ngoặt của cuộc đời, ra ở riêng, làm điều mình thích. Nói chung là mình rất là tận hưởng cuộc sống của mình quyết định. Thì trong suốt một khoảng quá trình dài như vậy 10 năm thì bây giờ khi mà trả lời những câu hỏi đó mình thấy quá xa. Mình đi quá xa rồi. Mà trả lời những câu hỏi đó mình đúng là mình cảm giác nó rất là đau lòng. Cái kết quả mà cái lần khám sức khỏe của cuối cùng gần đây nhất của ba mẹ là như thế nào em thật sự cũng không quan tâm tới. Lần cuối bạn ăn cơm với ba mẹ là khi nào? Quá lâu rồi. Không nhớ luôn á. Tức là mình xem cái việc mà cha mẹ quan tâm cho con cái là tất nhiên, còn cái việc mà cho nên là mình đôi khi mình không có một cái suy nghĩ ngược lại là tại sao. Cái chuyện đó rất là đơn giản nhưng mà mình cũng không làm được. Tự nhiên mình ngồi mình lắng lòng, mình suy nghĩ lại là thời gian nó không còn nhiều nữa. Muốn là ba mẹ lúc nào cũng thật nhiều sức khỏe để mà ở cùng con, cùng với cháu. Thật sự là con rất là thương mẹ, nhưng mà con không có biết cách để mà thể hiện nó.
Con biết là trong khoảng thời gian qua con rất là vô tâm, con không có quan tâm được ba mẹ nhiều. Con mong với ba mẹ là luôn luôn thật nhiều sức khỏe để có thể là nhìn thấy sự thành công của con trong tương lai. Ba mẹ, con biết là ba mẹ không thể nào xem được hoặc là nghe được những lời con nói nữa, vì ba mẹ đã mất hết rồi. Mẹ ơi, cho con về nhà. Bây giờ con chỉ mong muốn một điều là có cách nào đó, có cơ hội nào đó cả ba cùng gặp lại nhau, ăn một bữa cơm thôi. Còn bao lời hứa nơi đây chưa thành. Mẹ ơi, mẹ nhớ cho con một ngày. Từng ngày con khó lớn để hiểu được rõ hơn những tháng năm mẹ vì con, đem hết tâm tư vì con. Từng ngày dần trôi xa và mình rồi sẽ ra bao giấc mơ mẹ từng mang hết đem cho thời gian. Từng ngày con khó lắm để hiểu được rõ hơn những tháng năm mẹ vì con, đem hết tâm tư vì con. Từng ngày dần trôi xa và mình rồi sẽ ra bao giấc mơ mẹ từng